dòng máy khoan của DCA, model là AZZ10A nha các bạn. Đây là xung quanh vỏ hộp. Trên hộp sẽ có in hình của máy nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng khui xem bên trong hộp có gì. Đây, bên trong hộp sẽ có một sách hướng dẫn sử dụng và một phiếu bảo hành của DCA. Khi bạn mua máy khoan này á, chúng ta sẽ được tặng kèm một mũi khoan và 2 chổi than. Đầu khoan này là đầu khoan 13 ly. Ở phía trên này chúng ta sẽ thấy có một tem CR. Và phía bên thân máy á, chúng ta sẽ thấy có logo in dập nở của DCA và tem thông số nha các bạn. Máy này có công suất là 300W, dòng điện là 220V, tần số là 50Hz, vòng tua là 3.000 vòng trên phút. Máy được sản xuất tại Trung Quốc nha các bạn. Ở phía dưới này nè, các bạn sẽ thấy có một cái công tắc. Đây, công tắc đây. Ở trên công tắc sẽ có một cái nút để vặn tốc độ nha các bạn. Ở trên công tắc này thì chúng ta sẽ có một cái nút đảo chiều, cần gạt đảo chiều. Đó. Ở ngay bên cạnh thì chúng ta sẽ thấy có một cái nút này để giữ nha các bạn, để giữ khi các bạn sử dụng lâu á. Các bạn ấn cân tóc vô rồi các bạn ấn cái này là được. Ở đuôi máy á thì chúng ta sẽ thấy là có kèm theo một cái khóa đầu khoan. Đây, khóa đầu khoan đây. Tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy khoan của DCA AZZ10A. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại.